Chào quý vị, tôi là Quang Huy, rất vui được gặp lại tất cả quý vị trong bản tin điểm tin quốc tế. Và mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng trong ngày của FBNC. Lãnh đạo các nước Lào, Trung Quốc, Campuchia, Cuba, Nga, Triều Tiên cùng các nước ASEAN gửi điện và thư mừng 76 năm Quốc khánh Việt Nam. Trong điện mừng, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đánh giá cao thành tựu Việt Nam đạt được trong thời gian qua, khẳng định coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam. Sẵn sàng cùng Việt Nam thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nước, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai quốc gia. Các lãnh đạo Lào coi những thành tựu của Việt Nam là nguồn động viên, cổ vũ mạnh mẽ, khẳng định bất chấp những biến động của tình hình thế giới và khu vực, quan hệ Việt-Lào sẽ luôn được trân trọng và gìn giữ, theo thông cáo ngày 2 tháng 9 của Bộ Ngoại giao. Còn Quốc vương Campuchia tin tưởng mối quan hệ song phương tiếp tục phát triển vững mạnh với phương châm láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện bền vững lâu dài. Chúc mừng Quốc khánh Việt Nam, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh nước ta đã đạt được nhiều thành công trong phát triển kinh tế xã hội, thể hiện uy tín cao trong cộng đồng quốc tế, nhấn mạnh quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt-Nga không ngừng củng cố trên mọi lĩnh vực, bày tỏ mong muốn sẵn sàng hợp tác với Việt Nam trên tất cả các kênh. Trong khi đó, các lãnh đạo Cuba bày tỏ tự hào về mối quan hệ đoàn kết mang tính lịch sử, đồng thời khẳng định mong muốn tiếp tục thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước. Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un tin tưởng quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước sẽ tiếp tục phát triển hơn trong thời gian tới. Quốc vương Brunei Hassanan Bolkiah khẳng định với việc là Chủ tịch ASEAN 2021, Brunei đánh giá cao sự ủng hộ của Việt Nam đối với Brunei cũng như những đóng góp của Việt Nam trong ASEAN. Tổng thống Indonesia Joko Widodo tin tưởng tinh thần của ngày độc lập sẽ truyền động lực mới cho Việt Nam vượt qua đại dịch. Quốc vương Malaysia Abdullah Riayatuddin bày tỏ vui mừng về quan hệ song phương không ngừng phát triển và mở rộng trong 40 năm qua và tin tưởng quan hệ hai nước sẽ tiếp tục khởi sắc. Quốc vương Thái Lan Maha Vajiralongkorn cũng vui mừng vì quan hệ song phương tiếp tục phát triển tốt đẹp dù cùng đối mặt thách thức do Covid-19 gây ra. Tổng thống Singapore Halima Yacob chia sẻ, năm vừa qua là một năm khó khăn với cả thế giới trước Covid-19, nhưng Việt Nam và Singapore vẫn sát cánh bên nhau. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken gửi lời chúc mừng tới Việt Nam qua thông cáo đăng trên trang web Bộ Ngoại giao Mỹ vào ngày 1 tháng 9. Ông đánh giá quan hệ hai nước đã vươn lên tầm cao mới năm 2021 nhờ nỗ lực chung vượt qua quá khứ và hướng đến tương lai tươi sáng. Chuyển sang điểm nóng tại khu vực khác, hãng tin Yonhap hôm 2 tháng 9 đưa tin Hàn Quốc sắp phát triển hoàn thiện tên lửa đạn đạo mới có thể mang đầu đạn lên tới 3 tấn, với sức công phá như vũ khí hạt nhân chiến thuật. Đáng chú ý là tên lửa này có thể nhắm tới mọi khu vực ở Triều Tiên, nếu được phóng xung quanh biên giới liên triều. Cụ thể, theo kế hoạch quốc phòng giai đoạn 2022-2026, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc nói họ đang phát triển tên lửa mới với sức hủy diệt lớn hơn, đồng thời triển khai tên lửa đánh chặn chống các loại pháo tầm xa. Chúng tôi sẽ phát triển các tên lửa mạnh hơn, tầm bắn xa hơn và chính xác hơn để tăng khả năng răn đe cũng như đạt được an ninh và hòa bình trên bán đảo Triều Tiên. Trích tuyên bố của Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết, theo các nguồn tin, trong số tên lửa mới có một loại tầm bay 350 đến 400 km, mang đầu đạn lên tới 3 tấn, chuyên dùng để phá hủy các cơ sở dưới lòng đất, tương ứng với những nơi được cho là chứa vũ khí hạt nhân của Triều Tiên. Đây là đợt tung ra vũ khí mới nhất trong cuộc chạy đua tên lửa giữa hai miền Triều Tiên. Theo giới phân tích, cuộc đua có thể sẽ tăng tốc sau khi Hàn Quốc và Mỹ dỡ bỏ các hạn chế, tháo vòng kim cô để Seoul phát triển tên lửa. Về phía Triều Tiên, nhiều nguồn tin của hãng tin Yonhap hôm nay cũng cho biết Bình Nhưỡng dường như đang huy động một lực lượng lớn gồm 10.000 binh lính và các phương tiện quân sự để chuẩn bị cho các cuộc duyệt binh lớn. Theo đó, hình ảnh từ vệ tinh cho thấy các binh sĩ và khí tài quân sự của Triều Tiên xuất hiện tại khu huấn luyện diễu binh Mirim ở thành phố Bình Nhưỡng từ vài ngày trước. Sân bay Mirim được coi là một địa điểm để Triều Tiên tiến hành diễn tập diễu binh tổ chức vào các dịp lễ trọng đại như ngày Quốc khánh 9 tháng 9 và ngày thành lập Đảng Lao động Triều Tiên cầm quyền 10 tháng 10. Do đó, đây là một tín hiệu đáng lưu ý về khả năng Triều Tiên sắp có cuộc diễu hành lớn. Theo giới quan sát, các cuộc duyệt binh sẽ là một lời nhắc nhở lạnh lùng đối với Tổng thống Mỹ Joe Biden rằng quân đội của Triều Tiên có thể đã trở nên nguy hiểm hơn kể từ khi các cuộc đàm phán về giải trừ vũ khí hạt nhân không đạt được bất cứ tiến triển mới nào. Quý vị đã vừa theo dõi điểm nóng trong ngày và tiếp tục chương trình sẽ là những diễn biến mới nhất về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Quý vị hãy giữ sóng và đồng hành cùng với chúng tôi.
Thưa quý vị, Lầu Năm Góc vừa qua đã phản đối quy định mới của Bắc Kinh về bắt buộc gần như tất cả tàu nước ngoài đến Biển Đông đều phải đăng ký với cơ quan hàng hải Trung Quốc. Mỹ gọi hành động của Trung Quốc là mối đe dọa nghiêm trọng đối với tự do hàng hải và thương mại. Mới đây, chính quyền Bắc Kinh cho rằng cần điều tra tội ác chiến tranh của Mỹ và đồng minh tại Afghanistan. Theo đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân trích số liệu cho rằng ít nhất 47.245 người dân Afghanistan thiệt mạng tính đến tháng 4 2020 sau cuộc chiến 2 thập kỷ do Mỹ phát động tại nước này. Trong khi đó, vừa qua, giới chức Bắc Kinh đã tuyên bố lực lượng không quân Trung Quốc luôn duy trì hai phương châm. Thứ nhất là không sợ đớn đau và thứ hai là không sợ cái chết. Phát ngôn đưa ra nhằm đáp trả tân Bộ trưởng Không quân Mỹ Frank Kendall, người kêu gọi Washington cần phải tiếp tục tăng cường đầu tư phát triển công nghệ nhảy vọt mới để răn đe các kẻ thù. Hơn thế thì Trung Quốc còn kêu gọi chống lại việc mua bán vũ khí trái phép đang có chiều hướng gia tăng, đồng thời ngầm phản đối việc Mỹ bán vũ khí cho Đài Loan. Bắc Kinh tuyên bố phản đối bất kỳ quốc gia nào bán vũ khí cho thế lực đòi ly khai, sử dụng các thương vụ vũ khí như là công cụ chính trị để can thiệp thô bạo vào công việc nội bộ của Trung Quốc, đe dọa hòa bình và ổn định khu vực. Và cũng liên quan đến Đài Loan, hòn đảo đã vừa thông báo kế hoạch ngân sách quốc phòng năm 2022. Theo đó, lục quân dự kiến sẽ mua thêm 2.060 súng máy hạng nhẹ và 87 súng cối 120mm vào năm sau. Mục đích của việc này là nhằm tăng cường sức mạnh của quân đội, có thể đẩy lùi kẻ thù đổ bộ chiếm đảo. Hãy cùng chuyển sang tình hình ở các khu vực khác. Tờ Politico đã dẫn lời các lãnh đạo quân đội Mỹ cho hay nước này có thể sẽ hợp tác với Taliban để chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS. Tuy nhiên, vẫn khó để dự đoán tương lai mối hợp tác này. Trong cuộc phỏng vấn với đài Fox mới đây, cựu Tổng thống Donald Trump khẳng định Nhà Trắng nên ném bom Taliban nếu không trả lại khí tài hạng nặng chiếm được từ quân đội Mỹ. Ông Trump còn nói rằng cách quân đội rời khỏi Afghanistan là nỗi nhục quốc gia. Vì vậy, Tổng thống Joe Biden cần đưa ra lời xin lỗi đến cộng đồng quốc tế và từ chức. Trong khi đó, đa số người dân Mỹ dường như cũng đã muốn Tổng thống Biden phải trả giá cho những thất bại ở Afghanistan. Theo số liệu thống kê được công bố hôm 1 tháng 9, 52% người dân Mỹ tin rằng Tổng thống Joe Biden nên từ chức vì cách ông quản lý việc rút quân khỏi Afghanistan. Liên quan đến làn sóng chỉ trích và kêu gọi Tổng thống Biden từ chức, vào hôm qua ngày 1 tháng 9, lãnh đạo phe Cộng hòa ở Thượng viện Mitch McConnell đã cho biết rằng đảng của ông sẽ không nỗ lực tiến hành luận tội ông Biden, thay vào đó cho rằng cuộc bầu cử giữa kỳ vào năm sau chính là bài kiểm tra đối với chính phủ. Trong khi đó, Afghanistan, Taliban đang nôn nóng thu phục hành trì kháng chiến cuối cùng. Một thủ lĩnh Taliban tuyên bố các chiến binh đã bao vây toàn bộ vùng thung lũng Panjshir và kêu gọi quân nổi dậy hãy bỏ súng xuống để tiến hành đàm phán hòa bình. Hãy cùng chuyển sang tình hình ở các khu vực khác. Thưa quý vị, trong quá trình kiểm dịch ở sân bay mới đây thì Nhật Bản đã phát hiện 2 ca đầu tiên nhiễm biến thể MU, một biến thể mới của virus SARS-CoV-2 được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào danh sách biến thể đáng quan tâm. Và cũng tại nước này, đại diện của 2 công ty dược là Moderna và Takeda Pharmaceutical cho biết rằng họ đang làm việc với nhà chức trách Nhật Bản để thu hồi 3 lô hàng sau khi xác định tạp chất lẫn ở bên trong là thép không rỉ. Còn tại Philippines, vào ngày 1 tháng 9, nước này đã ghi nhận số ca nhiễm Covid-19 vượt mốc 2 triệu ca. Đây là cột mốc đáng nhớ nhưng hoàn toàn không vui vẻ gì. Hãng tin Reuters dẫn thông báo của UNICEF, Quỹ Nhi đồng Liên Hiệp Quốc cho biết rằng Triều Tiên từ chối nhận 3 triệu liều vaccine phòng Covid-19 được phân bổ theo cơ chế COVAX dành cho các quốc gia có thu nhập thấp. Bình Nhưỡng nêu lý do là xin nhường số vaccine cho các quốc gia bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi đại dịch. Và cũng tại khu vực châu Á, tờ Nikkei Asia cho biết rằng Ấn Độ dự kiến bắt đầu tiêm ngừa cho 120 triệu thanh thiếu niên tuổi từ 12 đến 18 bằng vaccine công nghệ DNA đầu tiên trên thế giới mà nước này phát triển. Trong khi đó, các trường học Ấn Độ cũng đang dần mở cửa trở lại. Thông tin đáng chú ý, hàng chục trẻ em ở bang Uttar Pradesh của Ấn Độ đang chịu đợt sốt lạ với các triệu chứng là sốt cao, mất nước và buồn nôn dẫn đến tử vong. Hiện nguyên nhân vẫn chưa được xác định. Thưa quý vị, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu mới đây cho biết rằng chưa có nhu cầu khẩn cấp về liều tăng cường vaccine cho những người đã được tiêm chủng đầy đủ khi trích dẫn dữ liệu về hiệu quả của các mũi thứ ba. Sáng nay ngày 2 tháng 9, các bác sĩ Úc cảnh báo nhiều bệnh viện vẫn chưa sẵn sàng thích ứng với kế hoạch tái mở cửa của chính phủ, ngay cả khi nếu tỷ lệ tiêm chủng cao hơn và các bang có chuẩn bị chiến lược sống chung với virus. Tin nóng khác, Tổng thống Joe Biden vừa lên án đạo luật chống phá thai hà khắc nhất nước Mỹ vừa đi vào hiệu lực tại bang Texas. Theo đó, luật này cấm phá thai từ 6 tuần tuổi và không có bất kỳ ngoại lệ nào. Tổng thống cho rằng điều này vi phạm ranh ranh quyền hiến pháp của phụ nữ.
Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế. Giấy phép lái xe kỹ thuật số đã được cấp hơn 2,72 triệu người lái xe ở Trung Quốc vào thứ Tư ngày 1 tháng 9, ngày đầu tiên mà biện pháp mới chính thức được ban hành, theo Cục Quản lý Giao thông Bộ Công an thông báo. Tổng cộng 28 thành phố bao gồm có Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu và Tây An là những nơi đầu tiên thực hiện biện pháp mới. Người dân thủ đô Bangkok, Thái Lan đã đổ xô quay lại các trung tâm thương mại sau khi các biện pháp nghiêm ngặt chống Covid-19 được nới lỏng, đem lại sự nhẹ nhõm và hy vọng về giai đoạn bình thường mới. Tiệm cắt tóc, làm đẹp, massage chân, sân vận động ở 29 tỉnh nguy cơ cao cũng đã được cho phép nối lại hoạt động. Mới đây, Campuchia và Australia đã tổ chức một cuộc họp để thảo luận về các vấn đề biến đổi khí hậu và phát triển năng lượng sạch. Phía Úc thông báo với Campuchia rằng cho đến nay họ đã hỗ trợ các nước dọc sông Mekong, trong đó có Campuchia, để quản lý nước và giáo dục môi trường. Các dự án tương lai sẽ tiếp tục được phát huy. Thưa quý vị, Vương quốc Anh sẽ tổ chức những cuộc họp đầu tiên với các thành viên của Hiệp định Thương mại Tự do Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP vào cuối tháng này để thảo luận về việc là London muốn gia nhập. Chính phủ Nhật Bản cho biết như vậy vào hôm thứ Tư, 1 tháng 9. Quý vị đã vừa theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới. Còn bây giờ, thưa quý vị, như thường lệ sẽ là phần từ khóa trong ngày. Và từ khóa với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm đó chính là Flash Flood Warning, cảnh báo lũ quét. Vừa qua, thì Cơ quan Khí tượng Quốc gia Mỹ đã lần đầu tiên ban bố tình trạng khẩn cấp về lũ quét tại thành phố New York và Đông Bắc New Jersey do hoàn lưu bão Ida gây mưa lớn trên diện rộng. Cụ thể, thì dự báo lượng mưa trong 1 giờ đồng hồ có thể lên tới 76 đến 127 mm. Đáng chú ý, lượng mưa trong vài giờ đã cao ngấp ngưỡng lượng mưa trung bình trong 7 tuần. Theo truyền thông Mỹ, thì tình trạng khẩn cấp về lũ quét là tuyên bố hiếm khi được ban hành. Ngoài ra, thì Tổ chức Khí tượng Thế giới của Liên Hiệp Quốc vào ngày 1 tháng 9 còn cho biết bão Ida có thể trở thành thiên tai gây thiệt hại nặng nề nhất từ trước đến nay. Bão Ida làm ít nhất 4 người thiệt mạng và hơn 1 triệu ngôi nhà rơi vào cảnh mất điện, hàng nghìn người phải đi sơ tán. Mưa lớn khiến cho đường phố, sân vận động, ga tàu điện ngầm đều ngập trong biển nước. Cảnh báo của Cơ quan Khí tượng Quốc gia Mỹ nêu rõ tình hình hiện hết sức nguy hiểm, đồng thời yêu cầu người dân cần tìm chỗ tránh trú cao hơn. Quý vị đã cùng theo dõi điểm tin quốc tế, và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, mời quý vị sẽ cùng với chúng tôi theo dõi một clip ngắn thú vị trong phần giải trí cuối ngày. Vâng, thưa quý vị, đến đây thời lượng của điểm tin quốc tế cũng đã hết. Quang Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và chúc quý vị sau một buổi tối nhiều niềm vui.